Phsar Depo nó nhung khawai ở kia nhung rất là mó bị môn màu ở trong che khawai che ấy nè kia Trang nhìn ý ra biết đấy. Bên đó nhập bài, bên đó bạn mong lên ghẹ mấy đó. Bạn
Đi làm ốc. Bye bye, đi mong bye. Vô rồi.